Ngày Mạc Tần đâu còn gì nữa, nay mai đây đất ngựa trời nghiêng, cả kêu bá tánh khắp miền ăn năn sám hối tu hiền mau đi. Đừng nên than thở điều gì, thấy nằm chật đất ly bì ngổn ngang. Phong ba bạo tổ tràn lan, là cơ tận diệt sớm làng tiêu diêu. Không ơi ắt cũng đến chiều, thấy nằm chật đất thú diều hòa tha. Ngồi buồn kết luận không xa, suy kim luận cổ nói ra lời này. Giáo dân phải bị kỳ này, lãnh phần sổ sách của thầy Bủ Sơn. Biết bao nhiêu kiếp không sờn, tái qua đổi lại từng cơn khuyến trần. Nói hoài như thể dần lân, chiều tàn bóng xế ân cần phải rao. Thúc kêu nhân loại tỉnh mau, còn có phút cuối nở nào để trôi. Ngồi truy trời kết luận rồi, khó mà thoát khỏi làm mồi thú hoang. Chiều buồn tại chốn lạnh trang, sơn khê chấp bút luận bàn thiên cơ. Cơ thiên biến đổi gấp giờ, quay cuồng đảo lộn chợt nhớ cấp kỳ. Thở than biết nói sự gì, mượn lời thơ phú vậy thì nhắc dân. Mau mau kết thúc quá gần, phong ba vang dậy giặc Tần xâm lăng. Tới giờ giai đoạn khó khăn, địa tiên sắp vẹt màn trắng sưu tầm. Cá đen cá đỏ lội ngầm, không gian chim lượn đặng tầm việc chi. Lần tay tính lại đúng kỳ, thiên đình phóng hỏa đốt thì năm châu. Lòng hành đất diệt trời thâu, Quan Âm xin lạy sáu câu Di Đà. Lòng hành móng vuốt không qua, trần đồ tẩy sạch thiên la bao trùm. Giữ hung xa chỗ miệng hùng, thương đời ta nói giúp dùm một phen. Tai nghe gần trội tiếng càng, cớ trời đã định sáng hèn cũng vong. Cả kêu Nam Bắc Tây Đông, sắp lộ bóng hồng nhụy ướp hương thơm. Trải qua biến đổi dập dồn, ai còn sống sót được tồn trong mây. Hoa trời sắp trổ kỳ này, nếu ai sống sót phút giây coi đời. Diệt ma trừ quỷ yêu nơi, Long Hoa đại hội ra đời mới yên. Phục ngai Chúa Thánh tôi hiền, cứu dân hồng lạc hoàng thiên vui mừng. Đó là ngày đạo chấn hưng, hiền còn giữ mất núi rừng
reo ca. Đá kia cùng kết thành hoa, cây tàn chỗ lại đơm hoa lạ lùng. Tiếng cười vang dày không chung, mừng ngày Chúa Thánh hiệp cùng tôi dân. Nhìn coi hoa nở rừng tầng, tính hoa người tốt lần lần cùng khai. Sống coi mới thấy liên đài, liên hoa chính phẩm hiện ngay giữa trời. Sống đời di lặc dân ơi, ta nói phải có gạt đời làm chi. Hiểu thông quay lại cấp kỳ, đừng bỏ dở uổng kỳ thi hội trời. Rồng bay phụng múa khắp nơi, chào mừng Phật Chúa lập đời tân dân. Long hoa cũng sắp kề gần, ráng mà tịnh luyện hồn thần đặng coi. Nam mô A Di Đà Phật. Bài pháp thúc gọi do cô Năm Lê Ngọc Mai ghi chép theo lời ứng khẩu của Đức Cầu Bần Sĩ Vô Danh năm 2010, trao cho ông Cầu Thiền Đạo Nhân. Nay cô Diệu Năm gửi đến Thiền Tình Bửu Sơn, Sydney ngày 20 tháng 12 năm 2020, Kỳ Sơn cư sĩ biên khảo. Đức Thầy Bần Sĩ Vô Danh. Thơ cuồng quá mấy lượt thăng trầm biển đổi, tiếng thầy kêu vang dội khắp miền. Bá gia cứ nói khùng điên, bây giờ tỉnh ngộ ngửa nghiêng đất trời. Phải khi trước nghe lời bần đạo, tập hiền lành ngay thảo cho tròn. Vẹn gìn tâm dạ như son, dù cho nhân vật hao mòn không sao. Vâng lệnh Phật chúng nào có biết, phải mang thơ ráo riết khuyến đời. Chúng sanh rượt đuổi mê chơi, quên thầy cắn dặn cuối đời khổ đau. Nay sống bùa ba đào mới biết, trời phạt răng náo nhiệt mới tường. Thì là phải lạnh tai ương, đây rồi nhiều sự đoạn trường gian nan. Thương dân tộc giá vàng mới nói, đêm năm canh khóc gọi kêu rền. Dân ơi tỉnh dậy chớ quên, mau mau sám hối ân đền quả xong. Ta xuống chốn trần hồng mấy lượt, bá gia ơi ta được nhận gì? Ngu dại còn lại khinh khi, tới ngày kết cuộc vậy thì còn đâu. Ta không phải mày râu sắc tướng, cầm cung tên săn vượn voi rừng. Lòng phàm nhìn thấy rưng rưng, chạy theo sắc tướng bảo dừng lại đi. Ta mang chữ từ bi xuống thế, đâu có ngồi rồng bệ người nhìn.
mong người giữ vẹn niềm tin. Ta đem lời đẹp ý tình ban cho, xác thân thể gò to góc mục, mượn để nhờ xong vụt cho rồi. Có gì đắm lụy dân ơi, mặc tô đẹp đẽ làm mồi thú ăn. Ta giàu lắm ai bằng ta được, giàu đại ân đại phước nằm lòng. Tình thương đất nước non sông, thương yêu hồng lạc giống dòng Nam Bang. Xác nữ giới hồng nhan không phải, mang phú thơ thì phải đổi dời. Từ tiên xuống tục dân ơi, chui rèn đất độ sâu thời hồi quy. Mặc tình thế khinh khi khắp khởi, kìa nhìn coi thế giới biết liền. Ai phàm ai thánh ai tiên, ai khôn ai dại ai điên ai còn. Trăng gần khuyết mới tròn tia sáng, bị mây đen kéo án trăng mờ. Xuống trần chẳng lẽ làm ngơ, nên ta thức chẳng biên thơ gửi đời. Khinh khi ít còn cười chi nữa, dần lại đi tắm rửa nhân từ. Thiện nhân phước báo cho dư, phải mang một đuốc đại từ còn nguyên. Ta ngồi nhớ ta điên bụi trước, Phật giao thuyền nước ngược phải chèo. Tránh nhiều lượng sóng chồm theo, tay bơi lè lè khúc eo trốn vùi. Nay thế sự như cùi sắp lỡ, người đại căn nhắc nhở ráng gìn. Trên trời sắp nổ lôi thinh, tự mình tiêu diệt chính mình chớ ai. Chê bần đạo ăn mày rách rưới, nói ngang tàn bỗng bưởi khi thầm. Điên khùng còn được chân tâm, đường ngay cứ bước không lầm không sai. Nay nhắc lại trần ai quá tội, trời mới sai sóng dội nước lùa. Tạo thanh những kẻ hơn thua, xem người quá rẻ bán mua ngoài đàn. Nay bần sĩ cơ hàng nhắc lại, kêu người ơi vang vãi nửa chi. Ráng lo sám hối kịp kỳ, nhớ lời ta dặn từ bi hằng ngày. Tình đạo pháp không phai không lợt, phải đậm đà chia sớt thâm tình. Thầy ngồi chấp bút ra kinh, mong sao quý đạo tận tình vâng theo. Đừng có sợ khổ nghèo cố gắng, phải hy sinh trong trận đáp đền. Người xưa rao giảng đừng quên, nhắc đời khuyến đạo làm nên sau này. Còn tu học không hay không dở, dùng tâm linh nhắc nhở hằng ngày.
Nhớ rằng đời mạt là nay, khó mà đắc đạo mỗi ai ráng ngừa. Sống còn bủa mấy mưa chưa dứt, xin Phật Thầy trợ lực cho mình. Vào trường xứng bậc thơ sinh, rạng ngời khắp cả niềm tin cuối cùng. Đừng xưng bá xưng hùng là dở, hỏi đạo tâm oan nợ rồi chưa. Đừng mong vượt bậc đại thừa, trở về học Phật sớm chưa làm người. Ta lỡ khóc lỡ cười thương chúng, đem tâm linh lem ủng không còn. Chưa hành mong tới năm non, nhập thiền bảy núi trên hòn đỉnh cao. Thầy nhắc đạo ráng mau gội rửa, trước ta hư sau sửa được thành. Tu không quyền chức lời danh, ăn mày của Phật phải hành cho xong. Mong đạo sĩ về nguồn tu học, thẳng đường đi tựa gốc Bồ Đề. Tốt tươi cây chỗ xum xuê, tâm cuồng trí quẩn chớ hề mầm tía. Thầy thổn thức canh khuya luận đạo, thẳng bên trong khỏi giáo khỏi gì. Đạn bom dao kiếm mà chi, bên trong được thắng kiên trì hy sinh. Không phải ngồi đọc kinh mà đắc, bỏ thói quen vụng vặt ma lòng. Hơi người lúc đục lúc trong, tu hành lược mãi cho lòng chẳng ra. Không phải niệm Di Đà để đó, dặn đạo Thầy hiểu rõ cội nguồn. Niệm tâm khỏi mỏ khỏi chuông, biết mình đừng có làm buồn mỗi ai. Đạo còn khờ ai hoài cân nhắc, đi ngửa nghiêng Thầy bắt nhịp cầu. Tình tâm khẩn khét hơi lâu, dám mình để hỏi từ đâu bến bờ. Sự thế đến bất ngờ nào biết, quả đức xây sắp kiệt rồi tàn. Vẫn mình kẹo đốt thành than, dặn trò cố nhận dở dang Thầy buồn. Suối tình thương nước nguồn bỏ phí, nên cách xa bậc trí bậc tài. Khổ cằn mà biết thương ai, suối nguồn của Phật Như Lai không cầm. Nay bần sĩ thì thầm chấp bút, nói trần gian sanh dục bớ trò. Tử thần như mũi vo ve, trước sau cũng phải lên gò chôn thân. Thầy thúc hỏi chuyên cần gấp sớm, kẻo quỷ thần ghê gớm gần kề. Giàu nghèo già trẻ không chê, bắt hồn rồi dẫn đem về ngục môn. Đây sắp tới hoàng hôn ảm đạm, trên không gian mây án mịt mù. Đạo Thầy dùng kế ngồi tu, thần linh gia hộ công phu đừng rời.
Thầy đi khắp mọi nơi chi vậy? Đặng gỡ trong gỡ bẫy cho người. Tài không tạo phước đức dư, bị rơi vào đỏ từ từ chết khô. Sấm thơ chích trong băng thơ cuồng số 7, đĩa DVD Du Phương Hành Đạo. Bài pháp thơ cuồng chích từ băng thơ cuồng số 7 do Đức Cầu Bần Sĩ Vô Danh thuyết tại Thiền Tịnh Bụ Sơn Sydney năm 2011. Kết tập sách Du Phương Hành Đạo trang 21-24, Thiền Tịnh Bụ Sơn Sydney ấn tống năm 2012, băng thơ cuồng số 7 trên YouTube Thiền Tịnh Bụ Sơn.